không chạy được mấy bước. Bùm một tiếng, quỳ gối trước mặt Lục Thần Ngọc, nước mắt rơi lạ chã trên mặt đất. Tế Tư đại nhân, cầu xin ngài hãy cứu Thu. Ngươi không sợ thung lũng ác ma sao? Tế Tư đại nhân, chỉ cần có thể cứu được Thu, chuyện gì tôi cũng nghe theo ngài. Lục Thần Ngọc gật đầu với Mai. Mai mừng rỡ khôn xiết, lau vội nước mắt rồi đứng dậy chạy ngay ra khỏi thung lũng, định kéo Thu đang hôn mê vào trong. Người của bộ lạc Thạch Nhai muốn nói lại thôi, không có ai ngăn cản, cũng không có ai giúp đỡ. Diêm Hổ, mau lại đây giúp một tay. Mê mơ, Diêm Hổ thấy Lục Thần Ngọc không nói gì, liền tiến lên giúp đỡ. Bé Thu đang bị thương vào trong thung lũng. Nhìn thấy vết thương trên người Thu, Lục Thần Ngọc bề ngoài tỏ ra rất bình tĩnh, nhưng thực chất trong lòng đang vô cùng hoảng loạn. Vết thương nghiêm trọng như vậy, nhưng mình hoàn toàn không phải bác sĩ mà, giờ chỉ có thể liều mạng làm thôi. Lục Thần Ngọc lật tìm trong cuốn bách khoa thảo dược, tìm kiếm trong phần các loại thảo dược cầm máu, tìm hình ảnh cây đại kế đưa cho Mai xem, bảo Mai đi tìm. Mai cầm lấy cuốn sách, vội vội vàng vàng chạy đến chỗ bộ lạc Thạch Nhai, cầu xin mọi người cùng tìm với mình. Người bộ lạc Thạch Nhai thấy Tế Tư đại nhân thật sự muốn cứu Thu, trong mắt hiện lên tia hy vọng, càng không có thời gian để suy nghĩ nhiều, nghiến chặt răng, bảo người trong bộ lạc cùng đi tìm. Lục Thần Ngọc cho anh ta uống 2 viên thuốc giảm đau trước. Diêm Hổ, đè anh ta lại, đừng để anh ta cử động lung tung. Lục Thần Ngọc nắn thử cái chân lành lặn của Thu trước, để xác định hình dạng cơ bản của xương, sau đó đành còn nước còn tát. Một tay giữ đầu gối của Thu, một tay nắm lấy cổ chân, đôi một kéo mạnh rồi xoay một cái. Thu đang hôn mê liền bị đau đến tỉnh lại, phát ra một tiếng hét thảm thiết xé lòng, cơ thể co giật dữ dội. Lục Thần Ngọc nắn lại cái chân vừa mới kéo, phát hiện hình như vẫn còn hơi lệch, có chút chột dạ. Thế là cô lại nắn thêm một lần nữa. Cô sờ nắn lại phần xương, cảm thấy đã tương đối cân bằng với bên kia rồi. Từ đống củi nhặt về để nhóm lửa, cô chọn lấy vài cành cây thẳng, tháo váy da thú của Vũ ra làm dây buộc, dùng gậy gỗ nẹp bắt chân của Tu lại, rồi dùng những dải da thú buộc thật chặt. Người của bộ lạc Thạch Nhai đang đấu tranh tư tưởng dữ dội, có nên đưa người bị thương vào trong đó để nhờ Tế Tư đại nhân cứu chữa không? Các người không sợ lời nguyền của ác chi cốc sao? Nếu chúng ta đưa người vào trong đó thì có nghĩa là chúng ta phải giống như Tu, giống như Diêm Hồ và những người khác, làm việc cho Tế Tư đại nhân, ăn thức ăn Tế Tư đại nhân ban cho, dùng đồ đặc Tế Tư đại nhân đưa cho. Chao ôi, không đúng nha, hình như hiện tại chúng ta đang làm việc cho Tế Tư đại nhân rồi, đang ăn những thứ Tế Tư đại nhân cho còn gì. Xem ra là như vậy, hình như có vào ác chi cốc hay không cũng chẳng khác gì mấy. Thế nhưng đó là ác chi cốc mà. Ngay lúc mọi người đang đắn đo suy nghĩ, một ông lão trong đám đông lên tiếng. Ông ấy là cựu tộc trưởng tên là Hôi. Hãy đưa người vào cầu xin Tế Tư đại nhân cứu chữa đi. Tộc trưởng cũ, không được đâu. Đó là ác chi cốc mà. Tôi không muốn bị nguyền rủa, tôi không muốn chết. Hôi dùng sức gõ mạnh cây gậy trống trong tay xuống, mặt đất vang lên tiếng động lớn. Đám đông lập tức im lặng. Các người tưởng rằng nếu chúng ta không vào ác chi cốc thì có thể thuận lợi sống tiếp sao? Nơi mà đội săn bắn đi lần này, 2 tháng trước vốn dĩ không có dấu vết của các bộ lạc khác, nhưng bây giờ lại có rồi. Điều này có nghĩa là gì các người không biết sao? Đối phương đã biết đến sự tồn tại của bộ lạc chúng ta, vì để tranh giành lãnh thổ, sớm muộn gì cũng có ngày bọn chúng sẽ đánh tới. Chúng ta không phải là đối thủ của bọn chúng, đợi khi bọn chúng đánh tới, chúng ta chỉ có con đường trước thôi. Những lời nói đó khiến người dân bộ lạc Thạch Nhai hoảng loạn. Tộc trưởng già, vậy chúng ta phải làm sao đây? Chúng ta rời đi thôi, tìm một nơi khác để ở. Nơi mới ư? Chúng ta sắp phải dọn vào ác chi cốc rồi, còn nơi nào mới dành cho chúng ta nữa chứ? Ngay lúc đó, một giọng nói yếu ớt vang lên. Đó là Minh, người vừa tỉnh lại sau cơn hôn mê, đang nghe lời của tộc trưởng già. Chúng ta cần phải thay đổi rồi. Sau một hồi im lặng lâu, bố tiên phong hành động, cõng tộc trưởng Minh lên lưng, đi về phía thung lũng. Hôi nhìn theo bóng lưng của bố, ông ấy chậm rãi giơ tay, chỉ tay về phía thung lũng. Tất cả đi theo, đám đông bắt đầu xôn xao. Cuối cùng, tất cả đều lặng lặng đi theo sau bố, bước vào thung lũng. Tôi không đi đâu. Ác chi cốc sẽ nuốt chửng linh hồn con người, vào rồi là không bao giờ ra được nữa. Vậy thì ngươi cứ ở lại đây đi, đợi kẻ địch kéo đến rước ngươi đi. Người đó dùng mình một cái, nhìn những người trong bộ lạc đang dần đi xa, lại quay đầu nhìn khu rừng rậm hoang vu, phát ra một tiếng nức nở tuyệt vọng, rồi lảo đảo đuổi theo. Trong thung lũng, Lục Thần Ngọc vừa cho Tu uống thuốc xong, ngẩng đầu lên liền thấy một nhóm người.
đang rầm rộ đi vào. Cô hơi nhướng mày, ánh mắt dừng lại ở bố phía trước nhất, và cả Minh đang hôn mê. Tế tư đại nhân, cầu xin người hãy cứu tộc trưởng của chúng tôi. Lục Thần Ngọc không lập tức đáp lại, mà đảo mắt nhìn quanh một lượt người của bộ lạc Thạch Nhai. Đa số họ đều cúi đầu, không dám nhìn thẳng vào mắt cô. Có vài người thậm chí còn run rẩy cả người, phần như thể có thể quay đầu bỏ chạy bất cứ lúc nào. Bố nhìn Hôi, gật đầu một cái. Sau đó hai người giống như Vân lúc trước, thực hiện động tác trung thành với Lục Thần Ngọc. Người của bộ lạc Thạch Nhai thấy vậy, cũng đều làm cùng một động tác. Lúc nhóm của Tu trở về, cảnh tượng mà họ nhìn thấy chính là thế này. Sao mọi người trong bộ lạc đều kéo đến thung lũng hết rồi? Đã xảy ra chuyện gì vậy?